Hello cả nhà, em xin chúc cả nhà một ngày mới dồi dào sức khỏe, an khang thịnh vượng, năm Bính Ngọ 2026. Hôm nay em sẽ quay con đường nơi này để gửi đến cho các bạn và các nhà cùng xem con đường shopping để cho các bạn các sẽ cùng xem là cảnh đẹp con đường shopping như thế nào nha. Nơi này em thấy cũng khá là đẹp. Tại nơi shopping này, nếu các bạn có thấy video hay hãy nhấn cho em một like, một đăng ký kênh để em ra những clip mới